Nếu như người Anh nổi tiếng với văn hóa trà chiều thì người Hà Nội cũng có văn hóa quà chiều. Có thể nói nền ẩm thực của Hà Nội vô cùng phong phú, từ sự đa dạng món ăn cho đến thời điểm thưởng thức món ăn. Ngoài các bữa chính thì người Hà Nội còn có thêm bữa phụ vào mỗi buổi chiều mà người ta thường gọi là quà chiều, với những món nhẹ bụng từ gánh hàng rong đến quán ven đường. Nếu là tín đồ mê ẩm thực Hà Nội, bạn chắc chắn không thể bỏ qua món bánh rán phố cổ, một trong những đặc sản ẩm thực bình dân nhưng mang đậm hồn phố Hà Nội. Chỉ một lần cắn thử, vị giòn rụm bên ngoài, dẻo thơm bên trong, kết hợp cùng với hương vị ngọt ngào hoặc mặn mặn của nhân bánh sẽ khiến bạn nhớ mãi không quên. Hôm nay các bạn hãy cùng mình đi khám phá nét tinh túy của món bánh rán nhỏ và có võ này ở số 52 Hàng Chiếu, Hoàn Kiếm, Hà Nội nha. Chị ơi, cho em 3 đường 3 mật ạ. 3 đường 3 mật. Vâng ạ. 3 đường 3 mật. Đây. Lại 20 rồi. Đây là bánh rán 52 Hàng Chiếu các bạn nha. Quán của cô ở đây rất là nổi tiếng nhá. Dạ vâng. Tiền đấy chị ơi. Dạ vâng. Chị ơi, cho em hỏi chút là ở nhà mình bánh rán bán được bao nhiêu năm rồi ạ? 1993. 1993 các bạn nhé. 1993. Ở cô số 52 Hàng Chiếu ở quán nhà cô chỉ có 2 loại đường và mật thôi các bạn nhá, không có bánh rán mặn đâu. Vâng. Chất lượng. Học vì chất lượng ạ. Dạ vâng ạ. Dạ. Chất lượng, đi đâu nó là chất lượng là hàng đầu. Dạ vâng ạ. Vâng. Vậy để làm ra một chiếc bánh rán ngon trải qua những công đoạn gì vậy chú? Cái thứ nhất nhá, gạo ngon, đỗ ngon, cái gì ngon, dầu ngon, sữa thành ngon. Dạ. Cái chất lượng. Dạ vâng. Đây các bạn nhìn chảo dầu nhà cô rất là trong các bạn nhá. Trong veo luôn nha. Muốn ngon thì phải chất lượng. Dạ vâng ạ. Dạ vâng ạ. Ở đây một ngày thì nhà mình phải bán chắc phải mấy nghìn cái ấy chị nhỉ? Dạ. Vâng. Đấy, có thể cho các bạn biết chị tên là gì không ạ? Chủ quán. Chị ạ. Các chị là nhân viên. Dạ vâng ạ. Vâng ạ. Muốn biết chủ quán thì gọi điện số lại. Dạ vâng. Mật chưa? Dạ vâng. Thế là con các chị chỉ là nhân viên. Dạ vâng. Địa chỉ đầu tiên nhà mình mở quán là ở đây luôn hả chị? Đây là 15 mật. Dạ vâng. Đấy các bạn thấy nhá, ở đây rất là đông khách rồi này các bạn này. Em cảm ơn các chị ạ. Dạ vâng. Đây bánh rán đây các bạn. Đây là bánh rán ở số 52 Hàng Chiếu mình mới mua hôm nay đây các bạn này. Vì quán ở trên đó có diện tích nhỏ, không có chỗ ngồi nên là quán chỉ bán mang về thôi. Và mình đã mua một túi bánh rán mang về nhá. Giờ mình sẽ ăn cho các bạn xem nhé. Ở trên đó thì có 2 loại bánh rán các bạn nhé. Quán là bánh rán cổ truyền phố cổ Hà Nội ấy. Nên là chỉ có làm đúng 2 loại thôi. Đó là bánh rán ngọt và bánh rán đường. Đây là bánh rán đường ấy các bạn. Đây là bánh rán mật. Có 2 loại, đều là bánh ngọt cả. Mình mua 3 đường và 3 mật nhé. Mua mang về ăn vì quán ở trên đó chỉ bán mang về thôi các bạn ạ. Nên là nếu mà các bạn mà có đi du lịch phố cổ ấy, thì các bạn nhớ ghé qua 52 Hàng Chiếu các bạn nhé. Đây là quán bánh rán cổ truyền lâu đời và nổi tiếng nhất của Hà Nội mình. Mua mang về nên là dầu ngấm hết ra túi bóng này các bạn nhé. Giờ mình sẽ ăn thử cho các bạn xem nhé. Đây các bạn nhìn đĩa bánh rán này. Đấy, rất là ngon nhé. Có điều là mình mua mang về nên là giờ bánh bị nguội mất rồi, bị nguội và bị bẹp mất rồi. Còn nếu mà mình ăn luôn tại trên đó thì nó sẽ nóng giòn hơn ấy. Nhưng vì ở trên đó là không có chỗ ăn. Nếu mà các bạn muốn ăn luôn thì các bạn có thể ra ngoài gốc cây hoặc là tìm chỗ nào đứng ở lề đường ấy để ăn. Còn mình thì không muốn đứng ở bên ngoài nên là mình mua mang về. Đây là bánh rán mật đây các bạn này. Đấy. Rất là hấp dẫn nhé. Còn đây là đường ấy các bạn nhé. Mua về thì nó có thể bị nguội thì chắc là cái độ ngon của nó sẽ bị giảm đi ấy các bạn. Nhưng mà vì đây là hàng bánh nổi tiếng ấy nên là mình sẽ ăn thử xem nhé. Xem nào nhé. Bánh rán là cái món nó có nhiều dầu mỡ ấy các bạn. Nên là mình nghĩ là những cái món chiên rán với nhiều dầu mỡ này muốn ăn ngon thì chắc là chỉ ăn vào những cái thời tiết trời se lạnh, ví dụ như mùa thu hoặc mùa đông ấy thì ăn nó sẽ rất là ngon. Bây giờ thì vẫn còn đang là mùa hè nắng nóng ấy nên ăn thì sẽ là hơi nóng nực một chút và ăn nó sẽ rất là khát nước. Với lại thường thường ấy mình thấy là bánh rán ấy thì mọi người hay ăn vào kiểu buổi chiều ấy, qua chiều ấy các bạn. Còn buổi sáng hoặc là buổi trưa
Tối các thứ thì chắc là ít người ăn hơn, chủ yếu là quả chiều các bạn, giống như là một món ăn để lót dạ cái lúc mà chiếc bụng đói đang chờ cơm ấy. Mời tất cả các bạn nhá, mình sẽ ăn thử bánh mật trước đi. Mình sẽ thử một cái bánh mật nhá. Mặc dù mang về nguội rồi ấy các bạn, nhưng mà vỏ vẫn rất là giòn nhá. Nói về những món ăn vặt mang đậm dấu ấn phố cổ thì không thể không kể đến bánh rán cổ truyền mật đường tại 52 Hàng Chiếu, Hà Nội. Đây là địa chỉ gắn liền với hơn 3 thập kỷ gắn bó với nghề làm bánh truyền thống, nơi mỗi chiếc bánh không chỉ là món ăn mà còn là câu chuyện về gia đình, truyền thống và lòng đam mê. Cái bánh mật này á, mình ăn ấy thì theo mình cảm nhận là bên ngoài có vị ngọt đậm của mật đi các bạn. Vỏ bánh thì rất là giòn, nhân bên trong là bằng đậu xanh các bạn nhé. Mặc dù mình mua mang về là nguội rồi nhưng mà bánh ăn vẫn rất là giòn, bên ngoài giòn bên trong thì dẻo dai. Đây nhân đậu xanh rất là nhiều đấy các bạn thấy chưa? Cái bánh nhìn nhỏ nhỏ xinh xinh vậy thôi nhưng mà trong rất là nhiều nhân đậu rất là đầy đặn nhá. Một chiếc này là 5.000 đồng các bạn nhé. Mình mua 6 chiếc là 30.000, 3 chiếc mật 3 chiếc đường. Quán nhà bác chỉ chuyên về bánh ngọt thôi chứ không có bánh mặn đâu. Nếu bạn nào mà muốn ăn bánh rán nhân mặn ấy, thì lên phố Lý Quốc Sư nhá. Vì ở trên Lý Quốc Sư cũng có một hàng bánh rán mình nhớ không nhầm thì đó là bánh rán cứ gốc đa hay cây si gì đó, nói chung là một trong hai từ đó, vì nó ở bên cạnh cái gốc cây đó. Quán đó cũng rất là nổi tiếng các bạn nhé. Nhưng bánh rán Hàng Chiếu thì vẫn là số 1. Chủ tiệm chị Nguyễn Thị Minh Phương đã kế thừa công thức làm bánh từ mẹ chồng, khởi đầu với những mẻ bánh cho gia đình. Tiếng khen ngợi từ người thân đã thôi thúc chị mở bán tại thị xã Sơn Tây, Hà Tây cũ. Từ năm 2005, tiệm chuyển về 52 Hàng Chiếu, tiếp tục duy trì hai loại bánh duy nhất, bánh rán đường và bánh rán mật. Bên ngoài thì giòn ngọt, bên trong thì dẻo thơm và bùi của nhân đậu xanh. Có điều là vì là bánh là đồ chiên rán ấy các bạn, nên là mình cũng ăn vừa phải thôi, hạn chế thôi. Không nên ăn nhiều quá, bởi vì đồ chiên rán này thì ăn nhiều cũng không tốt ấy. Nhưng nếu mà bạn nào ăn lót dạ thì mình nghĩ chỉ cần mua tầm 2 chiếc là được rồi. Một chiếc đường và chiếc mật, kiểu mình vừa ăn lót dạ vừa ăn thưởng thức ấy. Nhà bác rán này như lúc nãy mình có quay cho các bạn xem ấy, là chảo dầu rất là trong các bạn nhé, trong chứ không đen hay là đục như các quán khác đâu. Vì nhà bác là kiểu như là có thương hiệu rồi ấy, nên là bác làm ăn rất là chỉn chu, đúng cách, đặc biệt là lúc nào đặt khách hàng lên đầu ấy. Ban đầu mỗi ngày chỉ làm vài chục chiếc, bán giá 200 đồng trên chiếc. Sau đó do lượng khách đông, bà mở rộng sản xuất, thuê thêm nhân viên và các con cùng phụ giúp. Đến nay, tiệm tại 52 Hàng Chiếu đã trở thành điểm dừng chân quen thuộc của cả người Hà Nội lẫn du khách. Chị Phương vẫn trung thành với hai phiên bản truyền thống, bánh rán đường và bánh rán mật, giữ nguyên công thức gia truyền. Mình thích ăn những cái đồ chiên rán này lắm ấy, nhưng mà vì ăn để trải nghiệm và để giới thiệu cho các bạn biết thì mình sẽ thử tất cả những cái đặc sản gì của Hà Nội mang đại diện cho văn hóa ẩm thực của Hà Nội mình đến với các bạn, mình sẽ giới thiệu hết. Ví dụ như hôm trước là mình có ăn xôi cốm ở trên nhà thờ rồi đấy, món ăn rất là nổi tiếng của Hà Nội mình ấy các bạn. Nhưng để nói nếu mà ăn hàng ngày thì thật sự là mình cũng không ăn được, vì ăn nó nhiều thì nó cũng sẽ rất là ngán, chỉ kiểu như là mình ăn trải nghiệm thôi, lâu lâu thì mình ăn một lần thôi. Giờ mình ăn sang thử cái đường nhá. Lúc nãy là cái bánh rán mật rồi, giờ ăn thử cái đường đi. Đây đường thì ở bên ngoài đây các bạn này, đường bám ở bên ngoài rất là nhiều nhé. Nhân thì mình nghĩ là giống nhau, chỉ khác nhau ở cái vỏ thôi. Một bên là mật và một bên là đường. Còn nhân thì bên trong đều là đậu xanh hết các bạn. Tiệm bánh chỉ vỏn vẹn hơn 10 mét vuông, đủ để khách mua mang về và tạo nên một không gian giản dị nhưng đậm chất Hà Nội. Mỗi ngày từ 7 giờ sáng đến 5 giờ 30 chiều, hàng nghìn chiếc bánh được chuẩn bị, nặn tròn đều, bọc nhân đậu xanh thơm bùi và trao qua lớp đường hoặc mật vàng cánh rán. Theo mình cảm nhận ấy, thì mình thấy là ăn cái bánh đường này ấy, vỏ bên ngoài còn ngọt hơn cả bánh mật các bạn ạ. Hay là do là kiểu như là đường nó bám ở bên ngoài nhiều ấy, nhưng mà mình ăn thì mình cảm giác cái vỏ nó ngọt sắc hơn ấy. Bánh mật thì cũng đã ngọt rồi nhưng mà cảm giác ăn sang bánh đường mình còn thấy nó ngọt hơn nữa.
Nhưng mà lại khác nhau ở chỗ đó là cái vỏ bánh mật ý, thì nó cứng hơn, và vỏ bánh đường thì nó tuy ngọt hơn nhưng mà nó lại mềm dẻo hơn đấy mà. Nó dẻo dai hơn. Còn nhân bên trong thì vẫn là đậu xanh hết này các bạn. Điều làm nên sự khác biệt của bánh rán cổ truyền 52 chính là công thức và sự tỉ mỉ trong từng công đoạn. Cả quá trình diễn ra trước mắt khách, từ nặn bánh, rán bánh cho đến đảo lớp đường hoặc mật, tạo nên trải nghiệm ẩm thực sống động và gần gũi. Nói chung là nhân thì giống nhau và chỉ có khác nhau là cái vỏ thôi. Nhưng mình nghĩ là nếu mà kiểu như để thưởng thức được trọn vẹn hương vị mà cảm thấy ngon nhất ý, thì nên ăn ở kiểu tại đấy ấy. Sau khi mua xong vẫn còn nóng nhé các bạn. Thì các bạn có thể ra đứng ở ven đường hoặc là gốc cây ăn thử luôn. Nếu mà cho mình chấm điểm ấy thì mình sẽ chấm được khoảng tầm 8/10 đi các bạn ạ. Theo mình ấy thì nó cũng chưa thực sự mà kiểu như là để gọi là ngon xuất sắc ấy, nên không thể cho điểm tuyệt đối được. Nếu cho mình chấm điểm chỉ 8/10 thôi. Nhưng mà như thế này cũng là khá là ổn áp rồi đấy các bạn. Vì đây là cũng là hàng bánh rán nổi tiếng ấy. Ăn như thế này là được rồi. Với cái giá tầm 5.000 đồng ấy thì mình nghĩ là cũng giá hợp lý. Vì bây giờ nếu mà ở trên phố cổ ấy, ăn một bát bún bát phở mà gọi là ngon ngon này, thì cũng phải 70-80 nghìn các bạn. Còn nếu mà phở thường thường giống như là kiểu ở các quán bình dân tầm 40 nghìn thì ở trên phố là không có đâu. Chỉ có tầm 70-80 nghìn là một bát phở ăn được ấy các bạn. Còn nếu mà rẻ hơn thì ở trên phố, vì bây giờ kiểu cái giá cả thị trường ấy, cái gì nó cũng lên giá hết rồi, nên là nếu mà tầm 40-50 nghìn ấy thì mình chỉ ăn ở bên ngoài thôi, bên ngoại thành thôi. Còn khi vào phố thì nó phải tầm từ 70-80 nghìn trở lên. Thì đối với mình thì thấy ví dụ một cái bánh rán này tầm 5.000 đồng như này là cũng hợp lý rồi các bạn. Hôm nay là mình cũng mua hơi nhiều bánh rán, chắc là mình cũng không ăn hết được đâu, vì mình mới thử có mỗi thứ một vị một cái thôi mà mình còn chưa ăn hết. Vì những đồ chiên rán này ăn nó ngấy lắm các bạn ạ. Nên là nếu mà các bạn mà muốn trải nghiệm ăn thử chỉ nên mỗi người chỉ nên ăn 2 cái thôi các bạn nhé. Nhờ sự kiên trì và đam mê giữ gìn ẩm thực truyền thống, tiệm bánh rán Hà Nội cổ truyền 52 Hàng Chiếu vẫn tiếp tục phục vụ thực khách suốt hơn 30 năm, từ những ngày bán vài nghìn đồng đến hiện tại với hàng nghìn chiếc bánh rán mỗi ngày. Một chiếc bánh không chỉ là món ăn mà còn là cầu nối giữa yêu thương và ký ức. Bánh rán cổ truyền mật đường tại 52 Hàng Chiếu không chỉ là một món ăn vặt mà là một trải nghiệm ẩm thực đa chiều. Nó đáp ứng đủ các tiêu chí của một sản phẩm đáng tin cậy, hương vị cân bằng và đặc trưng, nguyên liệu rõ ràng, quy trình thủ công minh bạch, câu chuyện về con người và truyền thống cùng mức giá phải chăng. Mỗi thứ mình chỉ ăn thử được vậy thôi. Mình thử và mình cảm nhận, nêu ra cái cảm nhận của mình ấy cho các bạn biết. Chứ mình cũng không ăn hết được vì nó ngấy các bạn ạ. Mình nghĩ là đã là đặc sản ấy, đã đi du lịch ấy, thì mình nên thử để cảm nhận, để trải nghiệm các bạn ạ. Không phải nhất thiết là vì nó ngon, nó nổi tiếng hay là vì điều gì, mà quan trọng là tức là mình muốn thử, mình muốn trải nghiệm. Vì sau khi mỗi một lần thử, một lần trải nghiệm thì các bạn sẽ rút ra được rất là nhiều điều, cũng như là các bạn sẽ cảm thấy thêm yêu thành phố này nhiều hơn ấy. Người ta thường nói là cuộc đời là những chuyến đi, và đã là chuyến đi thì mình phải kiểu như phải sống hết mình ấy, phải đam mê. Dù gì đi chăng nữa thì mình nghĩ là con người ta chỉ có một lần được sống thôi, nên là mình hãy sống trọn vẹn với đam mê của mình. Nếu mà mình muốn làm việc gì thì cứ làm đi các bạn ạ, vì thời gian sẽ không chờ đợi một ai cả. Ví dụ các bạn muốn đi du lịch thì các bạn cứ hãy xách ba lô lên và đi thôi. Đừng đợi đến khi là ví dụ phải có nhiều tiền rồi hay phải có điều kiện rồi mình mới đi, thì lúc đó nó lại qua cái tuổi thanh xuân rồi ấy các bạn. Hai cái thời điểm khác nhau đi nó sẽ mang ý nghĩa khác nhau ấy. Ví dụ đợi đến khi mà mình có điều kiện hơn, có nhiều tiền hơn thì nó lại qua mất cái thời tuổi trẻ thanh xuân mà người ta gọi là đẹp nhất rồi ấy các bạn. Để lưu giữ lại những cái bức ảnh đẹp nhất ấy, của tuổi đôi 50 chẳng hạn ấy. Nên là mình nghĩ là các bạn cứ hay đi. Mình vừa đi vừa rút ra bài học, vừa rút ra kinh nghiệm cho bản thân, vừa cố gắng phấn đấu, và quan trọng là mình được nhìn ngắm thế giới nhiều hơn các bạn. Mình cũng đi được khá nhiều nơi ở Hà Nội rồi, mà cũng gần như là cũng đi được những cái nơi mà kiểu gọi là nổi nhất ấy, thì mình cũng đi được rồi. Nhưng mà để nói đi hết được thành phố này thì còn nhiều lắm các bạn ạ. Qua mỗi ngõ ngách, qua mỗi con phố, qua mỗi một món ăn đều chứa đựng ở trong đó một câu chuyện, một tình yêu của người Hà Nội cả.
Không biết từ bao giờ mà mình cảm thấy yêu thành phố này đến lạ ấy các bạn ạ. Các bạn hãy đến đây du lịch và cảm nhận nhé. Hà Nội lúc nào cũng mang một vẻ đẹp buồn này, chậm rãi này, sâu lắng này, trầm tư, lúc nào hoài cổ ấy các bạn, hoài cổ hoài niệm ấy. Nếu mà những bạn nào mà muốn tìm cho mình một khoảng lặng, một chút bình yên sau những ngày mệt mỏi, áp lực của cuộc sống, thì các bạn hãy thử đến đây, thử hòa mình vào trong cái không khí bình dị, cảnh vật ở nơi đây, thì các bạn sẽ thấy được hết những điều mà mình nói. Vì chỉ khi con người ta thật sự đặt mình vào đó ấy, thì người ta mới cảm nhận được. Còn nhiều khi qua những lời kể, những câu thơ hay là những sách báo ấy, thì cũng không thể truyền tải được hết cái vẻ đẹp bình dị của Hà Nội đâu các bạn. Nếu bạn đang tìm kiếm một món quà ẩm thực Hà Nội mang tính biểu tượng, một hương vị tuổi thơ không thể phai nhòa, thì bánh rán cổ truyền 52 Hàng Chiếu là một lựa chọn xứng đáng để bạn thử và cảm nhận. Hãy đến và tự mình kiểm chứng, bởi những điều hay nhất đôi khi nằm ở những góc phố nhỏ, đầy mùi thơm của mật đường và ký ức. Không cầu kỳ như món Tây, không bóng bẩy như các món fusion, bánh rán phố cổ chính là một ví dụ điển hình cho triết lý ẩm thực Hà Nội, đơn giản mà tinh tế. Từng chiếc bánh nhỏ xinh là sự kết hợp hài hòa giữa nguyên liệu bình dân và bàn tay tài hoa của người làm bánh. Bánh rán không chỉ là một món ăn mà còn là kỷ niệm, là ký ức, là tình yêu phố cổ trong lòng người Hà Nội. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và share để nhận được những video mới nhất của mình nha. Xin chào tất cả các bạn.